Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những ngày Tết thì mình ăn bánh Việt Nam chắc cũng ngán rồi. Thì hôm nay mình thử đổi qua món bánh Tây này nha. Thì món bánh này Diễm nhận được yêu cầu. Chị Châu chỉ gửi hình cho Diễm thôi. Nhưng mà Diễm thấy rất là giống với món bánh Napoleon của Na Uy. Vì vậy Diễm cũng làm thử và Diễm chia sẻ công thức. Bánh này thì làm rất là đơn giản. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh Napoleon này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm phần kem bánh trước. Ở đây Diễm có 2 cái lòng đỏ trứng gà. Trứng gà Diễm dùng nếu mà mình cân luôn cả vỏ là 64g một trứng nha. Tiếp theo mình cho vào 50ml sữa tươi, 20g tinh bột bắp. Nếu mà không có tinh bột bắp thì mình thay bằng tinh bột năng cũng được. Và mình khuấy cho tinh bột bắp nè, lòng đỏ trứng gà nó hòa đều với sữa, thiệt là đều luôn nha, cho tới khi mình không thấy tinh bột bắp nó còn vón cục nữa đó. Chuẩn bị một cái nồi vừa đủ để mình khuấy cái phần kem luôn. Diễm cho vào đây 150ml sữa tươi. Cái này là sữa tươi không có đường nha. 100ml kem tươi, nếu không có thì mình dùng whipping cream cũng được. Để tạo độ ngọt thì Diễm cho 60g đường. Nếu mà mình ăn ít ngọt hơn thì mình dùng 50g. Và mình sẽ bắt cái hỗn hợp sữa kem đường này lên bếp, mình làm cho nó nóng ha. Lưu ý là mình chỉ làm cho nóng thôi, mình cứ bật lửa lớn và mình khuấy thiệt là đều. Khi mà mình thấy đường tan và bắt đầu mình nghe ở dưới đáy nồi giống như nó sôi nhẹ lên và có hơi nước bốc lên đó. Đó, mình nghe như vậy thì mình nhắc khỏi bếp nha. Mình đừng có nấu lâu quá thì sữa sẽ mất đi cái độ béo. Hỗn hợp trứng, tinh bột bắp và sữa thì mình khuấy đều lên tí xíu, rồi mình hãy cho cái hỗn hợp sữa mình đã hâm nóng vào. Và mình lưu ý là mình cho từng chút một trước ha. Khuấy thật là đều rồi mình mới đổ từ từ vào, tránh cho nếu mà sữa nóng quá sẽ làm cho trứng nó chín lại không có ngon, hoặc là nó dễ bị vón cục quá. Sau khi cho hết rồi, khuấy tí xíu, Diễm sẽ cho ngược lại vào trong cái nồi. Để mình bắt lên bếp mình khuấy cho hỗn hợp này nó chín. Cho vào nồi thì mình cũng khuấy đều một chút nha. Tại vì nếu mà nồi nó còn nóng thì trứng nó dễ bị chín ở bên dưới. Sau khi khuấy đều xong thì để sang một bên. Diễm chuẩn bị một cái tô nước nha. Mình sẽ cho vào đây nước thiệt là lạnh. Nếu nhà mình không có nước lạnh thì mình có thể pha nước thường, mình bỏ thêm vài cục nước đá vào cũng được. Rồi mình lấy ra 2 lá gelatin. Đây là hiệu mà Diễm dùng, thì mỗi lá đó Diễm cân nó hơn 1g tí xíu ha. Nếu mà mình không có thì mình thay bằng 1 muỗng cà phê bột gelatin cũng được. Và mình ngâm trong nước lạnh này khoảng 5 phút. Trong thời gian này thì mình sẽ nấu chín cái hỗn hợp kem. Bật bếp lên thì Diễm để cái lửa trung bình nha. Và mình khuấy thiệt là đều tay luôn. Khuấy đều như vậy thì cái hỗn hợp kem nó sẽ mịn, nó không có bị vón cục. Và mình lưu ý mình cũng chỉ nên để lửa trung bình thôi ha. Để lửa nhỏ thì khuấy rất là lâu. Khi mà hỗn hợp kem mình thấy nó sệt lại như vậy thì mình ngưng mình xem. Nếu mà mình thấy sôi lên thì mình khuấy thêm khoảng 5 tới 10 giây là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cũng tiếp tục Diễm khuấy tí xíu nha, tránh cho bên dưới nó bị cháy đó. Rồi mình sẽ lấy 2 lá gelatin mình đã ngâm cho mềm, mình vắt thiệt là ráo nước luôn. Rồi mình cho vào trong cái hỗn hợp kem. Khuấy đều là gelatin sẽ tan ra. Nếu mà mình sử dụng gelatin bột thì mình cho 1 muỗng canh nước vào. Mình bỏ vào lò vi sóng mình hâm cho nó chảy ra rồi mình mới cho vào nha. Đó, cái hỗn hợp kem sau khi khuấy đều nó sẽ là như vậy. Để tạo thêm mùi thơm thì Diễm cho vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Còn nếu mà mình có cái nhánh vani tự nhiên thì mình sẽ cho vào lúc mà mình nấu cái hỗn hợp kem sữa rất là thơm. Mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bên trên của kem lại, tránh cho kem nó bị khô mặt. Và mình để cho kem thật là nguội nha. Khi nguội mình có thể cất vào trong tủ lạnh cũng được, hoặc là để ở nhiệt độ phòng. Khi mà kem đã nguội rồi thì Diễm sẽ lấy ra 200ml kem tươi. Thì cái hộp kem tươi Diễm dùng hiệu này là lactose free. Diễm thấy cái hiệu này một gói nó là 300ml mình dùng hết luôn, rất là tiện. Tiếp theo Diễm cho 20g đường bột
Và để tạo cho kem có cái vị đặc biệt hơn, mình sẽ sử dụng cái tinh chất rum. Cái này thì Diễm mua trong siêu thị của Na Uy thôi. Không có thì mình không cho, nhưng mà có thì nên cho, rất là thơm. Mình cho khoảng chừng vài giọt Và mình lấy cái máy đánh trứng mình bật tốc độ trung bình, mình đánh cho kem bong lên. Thời gian đánh cũng rất là nhanh tại lượng kem cũng không nhiều. Về kem tươi thì Diễm thấy mình nên sử dụng cái loại lactose free này Diễm thấy mình đánh nó dễ bong đều hơn, ít bị tách nước hơn là mình dùng loại kem tươi thường. Nếu mình ở Na Uy thì mình lưu ý Đó, mình đánh cho kem nó có cái độ đặc nhẹ như vậy, đừng có bong cứng Để sang một bên, mình lấy cái kem vani. Lúc này là đã nguội rồi nó nguội thì nó sẽ đặc và nó chắc hơn. Mình dùng cái cây đánh trứng và mình sẽ đánh cho kem nó mịn trở lại. Tại vì mà lúc đặc thì nếu mà mình cho liền vào, mình đánh chung với kem tươi rất là dễ bị tách nước. Đó, khi mà mình thấy nó đã mịn và nó mềm lên như vậy thì mình sẽ cho hết vào trong cái tô kem tươi nha. Và mình cũng lấy cái máy đánh trứng mình bật tốc độ thấp nhất và mình đánh cho hai cái hỗn hợp này nó đều với nhau, không có đánh lâu thời gian khoảng chừng 1 phút Khi mà Diễm thấy đều hết như vậy thì mình ngưng liền. Và mình sẽ lấy cái cây phết bột mình phết lại cái thành, và có thể bên dưới của đáy thau nó còn phần kem tươi ở dưới đó, mình trộn lên cho thật là đều nha. Sau khi trộn đều thì mình cứ mang mình cất vào trong tủ lạnh khi nào làm thì mình lấy ra. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần cốt bánh. Thì cái cốt bánh này mình sẽ dùng cái vỏ bột ngàn lớp. Mình có thể tự làm hoặc là mình mua sẵn như vậy rất là tiện. Cái hộp này thì Diễm mua ở Đề Ma Thiệu Xanh, nó gồm 6 miếng và mỗi miếng là 75g. Còn cái hộp này thì Diễm mua ở Mini. Diễm thấy cái hộp mà mua ở Mini nó ngon hơn, giống như mình ăn sẽ thơm và cái vỏ nó giòn hơn. Dưới công thức này thì mình sẽ cần là 4 miếng mỗi miếng nó có kích thước là 10 x 18 cm, trọng lượng là 75g. Lót một tờ giấy nướng bánh bên dưới rồi mình xếp 4 cái miếng bột lên trên. Sau đó mình sẽ lấy một cái khăn nhà bếp hoặc là giấy nướng bánh cũng được, mình đậy như vậy tránh cho bột nó bị khô, và mình để cho bột nó tan đá khoảng thời gian là 15 cho tới 20 phút tùy nhiệt độ nhà của mình nha. Sau 15 phút thì Diễm kiểm tra, Diễm cầm lên thì Diễm thấy bột nó đã tan mềm, có thể nó còn hơi lạnh tí xíu. Thì có hai cách để mình làm cái cốt bánh này. Thì cái cách thứ nhất cái miếng này Diễm sẽ chia nó ra làm 3 phần bằng nhau. Thì cái chiều dài của nó là 18 cm thì Diễm chia mỗi miếng là 6 cm Sau khi chia đều xong thì mình sẽ dùng một cái nĩa và mình đâm lỗ như vậy để giúp cho khi mà mình nướng cái vỏ bánh nó sẽ không có phồng lên. Sau đó mình sẽ để cho bột nó nghỉ cho tới khi nó không có còn lạnh nữa. Cách thứ hai là mình sẽ cán cái miếng bột này ra cho nó mỏng. Thì cái độ dày nó khoảng cỡ chắc 1mm hoặc ít hơn nữa. Thì mình cán bột mỏng xong, mình cũng lấy nĩa đó, mình đâm những cái lỗ như vậy nha. Trước khi cho bánh vào lò thì mình phải làm nóng lò trước Diễm bật lò 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F. Và với những cái miếng bánh mà mình không có cán bột thì Diễm lấy thêm một cái tờ giấy nướng bánh, Diễm đặt lên trên. Sau đó Diễm lấy thêm một cái vỉ nướng Diễm để lên như vậy để cho khi mà mình nướng cái bánh nó không bị phồng. Khi mà mình trang trí bánh nó sẽ đẹp và dễ dàng hơn. Mình đặt cái vỉ bánh này vào rãnh giữa của lò nha. Và mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 200 độ C này trong vòng 15 phút. Dưới cách không cán bột này thì Diễm thấy mình làm tiện, nhanh hơn, và khi mình trang trí bánh nó cũng đẹp hơn. Nhưng nó cũng có một cái khuyết điểm thì tí xíu sau Diễm sẽ nói. Sau 15 phút thì mình sẽ lấy cái vỉ nướng ở bên trên ra. Và mình cũng lấy luôn cái tờ giấy nướng bánh ra nha. Rồi mình tiếp tục mình nướng trong vòng thêm 5 phút nữa ở cái nhiệt độ là 200 độ C luôn, để cho cái mặt trên của cái lớp bánh này nó được vàng. Mình nên nướng bánh vàng chín kỹ tí xíu thì mình để lâu bánh sẽ rất là giòn. Bánh nướng xong rồi thì mình xem nó không có bị phồng hoặc là cong lên, và mình đã chia bánh sẵn ra như vậy thì tí xíu nữa mình trang trí tiện lắm.
Mình để cho cái vỏ bánh này nó thiệt là nguội rồi mình mới cho kem ha. Diễm sẽ để ra cái vỉ có cái rãnh như vậy, giúp cho cái hơi nóng nó thoát ra thì giữ cái bánh nó được giòn. Còn nếu mà mình dùng cái phương pháp cán bột á, thì mình chỉ cần cho cái vỉ bánh vào rãnh thứ hai của lò nướng, và mình cũng nướng ở nhiệt độ là 200 độ C trong khoảng thời gian cũng từ 15 cho tới 20 phút, cho tới khi mà mình thấy bánh nó vàng như vậy. Với cách cán bột và không có để cái vỉ nước lên trên á, thì mình thấy bánh nó không có được đều ở trên mặt lắm, và sau khi nướng xong á, mình cũng phải chia bánh ra nữa. Nhưng mà dưới cái kiểu nướng này thì Diễm thấy cái vỏ bánh nó rất là giòn, ngon hơn là mình không có cán, vì vậy tùy mình lựa chọn nha. Bây giờ mình đi trang trí thì kem á, Diễm lấy trong tủ lạnh ra, nó sẽ đặc như vậy. Vì vậy á, mình sẽ dùng muỗng đó, mình khuấy khoảng chừng 1 phút cho kem nó mịn trở lại. Và Diễm sẽ cho kem vào trong cái túi bắt bông kem á, để mình nặn lên bánh được dễ dàng hơn. Mình lấy một cái lớp bánh ha, và mình nặn một cái lớp kem, nó có độ dày khoảng 4 cm. Mình nặn kem như vậy á, thì mình dễ định hình cái kem, mình trang trí cái bánh nhìn nó gọn gàng hơn. Còn nếu mà mình không có cái túi móc bông kem á, thì mình cứ múc kem mình để lên bình thường thôi. Sau đó Diễm sẽ dùng cái đồ gì mà giống như có cái bảng to to đó, rồi mình quết kem lại tí xíu cho nó đều. Kem này do mình có cho gelatin á, vì vậy nó cũng sẽ chắc, nó không có mềm như là cái phần kem mà mình không sử dụng gelatin. Rồi Diễm lấy một cái lớp bánh nữa đó, để cái mặt sần ở bên dưới nha. Rồi mình đậy lên trên. Mình tiếp tục mình phết lại tí xíu cho nó láng thôi. Như vậy thì nhìn cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Và để trang trí thêm bánh á, Diễm sẽ làm thêm một cái lớp đường bột ở bên trên. Diễm cân ra đây là 50g ha. Và mình sẽ cho nước vào, mình cho từ từ thôi nha. Thì cái lượng nước là khoảng 2 muỗng cà phê. Diễm cho 1 muỗng cà phê vào trước, Diễm khuấy sơ. Sau đó Diễm cho tiếp thêm khoảng 1 muỗng cà phê nữa. Cái hỗn hợp này thì nó sẽ có một cái độ sệt, đừng có lỏng quá thì mình cho lên bánh nó dễ bị chảy đó. Lớp đường bột này ngoài trang trí, nó cũng giúp cho cái bánh nó có cái vị ngọt hơn. Và để hấp dẫn hơn nữa đó thì Diễm lấy thêm cái tinh chất rum á, Diễm cho vào đây vài giọt nữa. Như vậy á, thì mình ăn mình thấy cái bánh nó có cái vị đặc biệt lắm. Sau khi khuấy đều rồi á, thì mình múc khoảng cỡ 2 muỗng cà phê á, mình cho lên trên. Nó rất là đặc và nó dẻo như vậy nha. Rồi sau đó mình sẽ dùng dao á, mình tán ra cho đều. Thì cái đường bột này á, nó rất là dễ đông, vì vậy Diễm chỉ làm 1/2 công thức. Sau khi trang trí hết phần này thì mình pha tiếp thêm 1/2 công thức nữa. Bánh sau khi trang trí xong á, thì mình có thể ăn liền, nhưng mà lúc này cái kem nó mềm. Diễm thấy ngon nhất á, là mình nên cất vào trong tủ đông đá, qua đêm cũng được ha. Trước khi ăn á, thì mình lấy ra ngoài khoảng cỡ 30 cho tới 45 phút thì ăn rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.